5 cách trị bệnh rời leo dân gian dễ dùng, hiệu quả ngay tại nhà. Những cách trị bệnh rời leo dân gian thường sử dụng các nguyên liệu tự nhiên như cây xấu hổ, lá sung hay tỏi để khắc phục các triệu chứng bệnh. Chúng rất dễ sử dụng và lành tính với da, nhưng khi áp dụng cần lưu ý một số vấn đề dưới đây để đảm bảo an toàn và đạt được hiệu quả tối ưu. Tìm hiểu về bệnh rời leo. Rời leo là bệnh lý xảy ra khi virus Herpes zoster tấn công gây viêm dây thần kinh. Bệnh thường xảy ra vào mùa mưa do điều kiện thời tiết lạnh cộng thêm độ ẩm không khí cao khiến cho hệ miễn dịch bị suy yếu, hoạt động kém hiệu quả trước virus gây bệnh. Căn bệnh này thường gặp nhất ở người cao tuổi, hiếm khi gặp ở trẻ em. Những người bị bệnh rời leo hầu hết đều từng mắc bệnh thủy đậu trước đó. Khi tấn công vào dây thần kinh, virus Herpes zoster có thể gây ra nhiều triệu chứng bất thường như sốt, ớn lạnh trong người, đau đầu, đau bụng, khu vực gây thần kinh bị viêm nổi mụn nước thành chùm bên ngoài da, ngứa ngáy, đau, rát ở khu vực tổn thương. Các triệu chứng của bệnh rời leo có thể ảnh hưởng đến nhiều vị trí trên cơ thể, thường gặp nhất là tai, mắt, miệng, cổ, lưng, bụng, đùi trong và khu vực liên sườn. Nếu bệnh phát triển nặng có thể gây ra nhiều biến chứng như liệt cơ mặt, suy giảm thị lực, thính giác. Thậm chí bệnh rời leo còn gây ra những cơn đau thần kinh kéo dài từ vài tháng đến cả năm. Bệnh có thể lan rộng và lây nhiễm cho người khác không qua tiếp xúc. Chính vì vậy, ngay khi có dấu hiệu mắc rời leo, bạn cần tích cực điều trị để giảm thiểu tối đa những tổn thương cho da. Đông y gia truyền Tấn Khang gửi đến bạn 5 cách trị bệnh rời leo dân gian dễ sử dụng ngay tại nhà. Ngoài thuốc tây thì những mẹo chữa bệnh tự nhiên cũng được dân gian sử dụng để khắc phục bệnh rời leo. Dưới đây là một số cách đơn giản để bạn tham khảo. 1. Mẹo trị bệnh rời leo bằng tinh dầu. Một số loại tinh dầu được xem là cứu cánh cho những người mắc bệnh rời leo. Nguyên liệu này được chiết xuất từ các nguyên liệu tự nhiên nên rất lành tính, không gây kích ứng da khi sử dụng. Dưới đây là một số loại tinh dầu đang được dân gian sử dụng để trị bệnh rời leo tại nhà. Tinh dầu khuynh diệp. Đây là loại dầu được sử dụng khá phổ biến trong các hộ gia đình, đặc biệt là khi trong nhà có trẻ nhỏ hay người già. Bên cạnh tác dụng giữ ấm cơ thể, ngăn ngừa nhiễm trùng ở đường hô hấp, tinh dầu khuynh diệp còn giúp cải thiện các triệu chứng của bệnh rời leo. Nghiên cứu đã phát hiện ra trong tinh dầu khuynh diệp chứa nhiều neo, cato. Hợp chất này hoạt động như một loại thuốc sát trùng, chống viêm, giúp tiêu diệt vi khuẩn, virus gây bệnh rời leo. Đồng thời neo còn có khả năng chống oxy hóa, bảo vệ tế bào da, ngăn chặn không cho tổn thương lây lan. Dầu ô liu. Dầu ô liu chứa nguồn vitamin A, E, chất chống oxy hóa và khoáng chất phong phú. Nó có tác dụng dưỡng ẩm, làm dịu cơn ngứa, đồng thời sát khuẩn trên bề mặt tổn thương do rời leo gây ra, ngăn ngừa nhiễm trùng. Tinh dầu cây tràm. Nếu trong nhà có sẵn tinh dầu tràm, bạn có thể tận dụng để trị bệnh rời leo. Nhờ có đặc tính kháng khuẩn mạnh, loại tinh dầu này được xem là khắc tinh của hầu hết các bệnh lý ngoài da, bao gồm cả bệnh rời leo. Sử dụng tinh dầu tràm đúng cách sẽ giúp làm dịu kích ứng trên da, giảm viêm ngứa ở nơi bị rời leo. Tinh dầu hoa cúc. Loại tinh dầu này nổi tiếng với khả năng kháng virus, nó cũng giúp đẩy nhanh tốc độ tái tạo, sửa chữa tổn thương, làm thư giãn thần kinh cảm giác, giảm đau rát da. Cách trị rời leo với tinh dầu khá đơn giản, bạn chỉ cần pha loãng một ít tinh dầu với một ít dầu nền, chẳng hạn như dầu dừa, sau đó thoa trực tiếp lên khu vực bị rời leo mỗi ngày từ 2 đến 3 lần. Chú ý không chạm tay trực tiếp vào tổn thương. Hãy sử dụng một miếng bông gòn thấm dầu rồi thoa lên da để virus gây bệnh không có cơ hội lây lan. 2. Chữa rời leo bằng cây xấu hổ. Đây cũng là một trong những cách trị rời leo dân gian đang được nhiều bệnh nhân rỉ tai nhau áp dụng. Sở dĩ, cây xấu hổ có thể giúp khắc phục căn bệnh này là nhờ có tác dụng kháng viêm, tiêu độc, hút mù. Đặc biệt, trong cây xấu hổ còn chứa hoạt chất alkaloid. Chất này có thể giúp gây tê nhẹ ở vùng da bị rời leo, qua đó giảm nhẹ cơn đau rát khó chịu cho người bệnh. Cách sử dụng. Chuẩn bị lá xấu hổ tươi, số lượng nhiều hay ít phụ thuộc vào diện tích da bị bệnh. Rửa sạch lá xấu hổ và ngâm trong nước muối pha loãng để khử khuẩn. Cho nguyên liệu vào cối, giã nát, đắp lá xấu hổ lên vùng da bị ảnh hưởng rồi dùng gạc y tế băng cố định lại. Để khoảng 30 phút sau tháo ra, làm sạch tổn thương và để cho thông thoáng. Thực hiện mẹo trị bệnh này 3 đến 4 lần trong ngày để tổn thương trên da nhanh chóng được chữa lành. 3. Cách chữa bệnh rời leo bằng mật ong theo kinh nghiệm dân gian. Mật ong không chỉ là thực phẩm bổ dưỡng cho sức khỏe mà còn là phương thuốc tự nhiên giúp hỗ trợ điều trị nhiều bệnh tật trong cơ thể. Đối với những người bị bệnh rời leo, thường xuyên sử dụng mật ong theo đường miệng có thể giúp làm tăng sức đề kháng cho cơ thể, giúp hệ miễn dịch hoạt động hiệu quả hơn để chống lại virus gây bệnh rời leo. Khi sử dụng theo đường bơm ngoài da, chất chống oxy hóa kết hợp với các loại vitamin A, E, C có trong mật ong còn có tác dụng làm dịu kích ứng, giảm ngứa rát, bảo vệ khu vực tổn thương khỏi các tác nhân gây hại. Cách 1. Pha mật ong nguyên chất, rửa sạch khu vực da bị rời leo bằng nước mát rồi thấm khô da bằng khăn mềm. Tiếp theo, lấy một ít mật ong nguyên chất thoa lên da, lưu ý chỉ thoa một lớp mỏng đủ để che, phủ hết vùng da bị bệnh, không nên thoa quá dày khiến lỗ chân lông bị bít kín.
Lưu lại mật ong trên da 20 phút để các hoạt chất quý trong nguyên liệu này có đủ thời gian phát huy tác dụng. Cuối cùng làm sạch lại da với nước. Với cách trị rời leo dân gian từ mật ong, bạn nên thoa đều đặn mỗi ngày 2 lần, một lần vào buổi sáng và lần kế tiếp là vào buổi tối trước khi đi ngủ. Cách 2. Mật ong kết hợp với nghệ chữa rời leo. Nghệ được sử dụng nhằm mục đích làm tăng công dụng kháng khuẩn, diệt virus, kích thích tổn thương do rời leo gây ra, nhanh kéo da non mà không để lại sẹo. Trước tiên, bạn lấy nghệ tươi giã nát, vắt nước cốt, trộn nước nghệ với mật ong theo tỷ lệ 1:1, thoa hỗn hợp vừa tạo lên da và để ít nhất 20 phút. Áp dụng theo cách tương tự mỗi ngày 2 lần để kiểm soát tốt bệnh rời leo. 4. Bí quyết trị bệnh rời leo từ tỏi. Nhắc đến cách trị rời leo dân gian thì chúng ta không thể bỏ qua bài thuốc chữa bệnh từ tỏi. Nguyên liệu này luôn có sẵn trong gian bếp của mọi gia đình nên bạn có thể tận dụng trị bệnh ngay khi có dấu hiệu đầu tiên. Sở hữu hàm lượng allicin phong phú, tỏi có tác dụng chống viêm, kháng lại virus, vi khuẩn rõ rệt, đồng thời làm tăng sức đề kháng cho da. Điều này đã được chứng minh qua nhiều công trình nghiên cứu từ y học hiện đại. Các bước thực hiện: lấy 3 đến 4 tép tỏi lột vỏ, rửa sạch, thái tỏi thành những lát mỏng hoặc giã nát, đắp tỏi lên da phủ kín khu vực bị rời leo, để khoảng 15 phút thì gỡ ra, làm sạch khu vực tổn thương với nước. Kiên trì thực hiện mỗi ngày một lần để các triệu chứng của rời leo nhanh bị đẩy lùi. 5. Bài thuốc chữa rời leo từ lá sung. Bên cạnh những mẹo đơn giản ở trên, dân gian còn sử dụng lá sung để chữa bệnh rời leo. Theo ghi nhận của y học cổ truyền, lá sung có tính mát, giúp giảm đau, làm se lành tổn thương. Ngoài ra, các chất trong lá sung còn giúp chống lại bệnh bằng cách sát khuẩn, ngăn ngừa nhiễm trùng da. Lá sung sau khi hái về bạn nên sử dụng ngay để thu được nhiều nhựa. Các hoạt chất quý trong lá cũng tập trung rất nhiều ở phần này. Cách thực hiện như sau. Hái 7 đến 10 cái lá sung đem về rửa sạch bụi bẩn. Cẩn thận hơn, bạn nên ngâm lá sung vào nước muối loãng khoảng 15 phút để đảm bảo lá sạch khuẩn. Khi sử dụng ngoài ra sẽ không làm tình trạng nhiễm trùng thêm nghiêm trọng. Để lá sung ráo nước hoàn toàn rồi bỏ vào cối giã nát, múc ra một cái chén sạch, thêm vào một thìa cà phê giấm nuôi, trộn với lá sung cho đều. Chắt nước cốt bôi lên chỗ da bị rời leo hoặc đắp trực tiếp cả bã, để 20 đến 30 phút sau mới rửa lại. Lưu ý khi chữa bệnh rời leo bằng dân gian. Những cách trị bệnh rời leo dân gian chỉ thích hợp cho những người bị nhẹ, mụn nước chưa vỡ và tổn thương chỉ khu trú trên một vùng da nhỏ. Một số phương pháp vẫn chưa được khoa học chứng minh về hiệu quả mà chỉ được áp dụng theo công thức truyền miệng. Để đảm bảo an toàn, bạn cần tham vấn và có sự đồng ý của bác sĩ mới nên áp dụng. Ngoài ra, nếu chỉ áp dụng mẹo dân gian thì bệnh sẽ rất lâu lành. Bạn cần chăm sóc da đúng cách và có chế độ ăn uống hợp lý để mau chóng đẩy lùi được bệnh. Về vấn đề này, hãy lưu ý che chắn, bảo vệ tốt vùng da bị rời leo, giữ cho khu vực này luôn khô ráo, sạch sẽ. Khi tắm, tránh để vùng da tổn thương tiếp xúc với xà bông hoặc kỳ cọ mạnh ở khu vực này. Cố gắng kiềm chế cơn ngứa, tránh dùng tay hay các vật cứng để gãi. Mặc dù có thể thỏa cơn ngứa nhưng hành động này có thể gây tổn thương sâu trong da và tiềm ẩn nguy cơ gây nhiễm trùng khá cao. Tránh tiếp xúc gần gũi hoặc dùng chung đồ với người thân trong gia đình khiến virus gây bệnh lây lan cho người khác. Trong chế độ ăn hàng ngày nên bổ sung các thực phẩm giàu vitamin B, C, kẽm, lysine để cải thiện sức đề kháng cho cơ thể và làm tăng tốc độ tái tạo tổn thương do rời leo gây ra. Cụ thể, bạn nên ăn chuối, bưởi, gan động vật, súp lơ xanh, rau bina, cá hồi. Tránh ăn nhiều đồ ngọt, chất béo, sô-cô-la hay bột yến mạch. Đồng thời kiêng uống bia rượu vì chúng có thể kích thích làm tăng cảm giác đau và ngứa rát trên da. Nếu cách trị bệnh rời leo dân gian không thể khống chế được bệnh, hãy nhanh chóng tìm đến bác sĩ để được giúp đỡ. Như vậy khi gặp các vấn đề về bệnh rời leo, 5 cách trị bệnh rời leo dân gian dễ dùng, hiệu quả là lựa chọn hàng đầu không nên bỏ qua. Video này đã giúp bạn biết rõ hơn các công dụng, bài thuốc hay từ dược liệu thiên nhiên sẵn có xung quanh bạn. Mong bạn sẽ biết cách tận dụng để điều trị bệnh có hiệu quả nhất. Lưu ý, các bài thuốc được tổng hợp từ kinh nghiệm dân gian nên chỉ mang tính tham khảo. Trước khi sử dụng cho mục đích chữa bệnh, bạn nên trao đổi với thầy thuốc để sử dụng an toàn, hiệu quả nhất. Đồng y gia truyền Tấn Khang xin chúc bạn sức khỏe và thành công nhé. Cảm ơn bạn đã xem video, hãy nhấn like, share, đăng ký kênh và bấm vào hình cái chuông để bạn là người đầu tiên nhận thông báo khi có video mới. Xin chào và hẹn gặp lại bạn ở những video sau.